rồi. Chắc hơn hết rồi đấy. Cứ đổ hết vào đi, không như hôm qua. Sang thái nhá. À, hết sạch luôn. Qua dùng cũng tốn nhỉ. Không phao. Hết còn nhiều rồi. Cố bên này. Xong rồi một bên nữa, bên đây vào đá cũng sướng hốt. Nhìn cái kia, nhìn cái hình Sợ rất mình. mình. Giờ nghĩ vẫn sợ. Vai cái đấy không sợ à, chắc tối còn ngủ mơ nữa. Không muốn chết kiểu về. Em đứng đấy nhìn em còn thoát tim một lúc, đứng hình ở đấy. Mà chỉ nghĩ cái chỗ đấy mà chỉ rơi xuống như thế này mà nó lại không rơi xuống, mà chỉ cũng nghĩ là làm sao không rơi xuống đấy là chỉ. Đấy, chỗ đấy không, đâu bám. Không lao xuống chắc chắn là đầu vào cái cục đá kia. Chắc chắn luôn, nhìn cái cục đá Đá là lại không rơi được thì chỉ trăm năm chỉ rơi đây này. Đấy nó kê. Cắt cái cây to này trước nhỉ? Cắt cái to đấy. Hay là cắt lên đi. Ui, rau dấn này chị Hải ơi. Ui, rau dấn này. Cắt cao thôi. Ui, chị Hải ạ. Chắc phải hộ em kéo mới được. Vương đá phải cắt cao hơn. Nhổ cả rễ lên rồi. Nó nhổ cả rễ lên nó không bị vỡ rồi. Nhổ rễ lên à? Ừ. Cắt được thế nào thì cắt lại.
นี่cây nào to mình cũng biết được như tôi. Lúc đấy nhỉ, để nó có ở được không nhỉ? Mấy thằng xe. Mấy cái chuyến xe không xuống được. Qua ngoài đặt cây đấy. Dọn đường đi. Dốc dốc. Biết đi nha. Nhìn được không? Tránh nha. Chị ôm ra chắc. Đấy không? Mãi mới lên được. To quá nhỉ. To quá đi cây này, vừa to vừa dài. Cắm cái cọc vào đó này, không tí nó trốn xuống này. Phải cái này này. Không, cái này phải đấy này. Ui, là hai. Rồi. Dọn đi mà. Vành cái đuôi vào đây. Tí nữa. 2, 3. Bỏ. Nặng lắm à? Nặng. Không. 2, 3. 2, 3. Vành. Rót cắm một hồi. Má
mắc cái u nè cho lên thành nó cho nó lên thành như thấy nó mắc cái u chưa thấy nào hai gì đó đâu ra à nhấc đâu đâu cũng ôm ngay à ngay sợ gì cắm cái cọc vào đi em cắm cái cọc vào đi giữ đi không sao đâu mà cái đó mình làm được cái này chơi chỉ mạnh thôi nếu mà dài thì đấy nó xuống còn dài thì thôi cho lên luôn dài quá nhỉ đấy xuống này có đây một tí rồi hút 2 cây nữa nhỉ cái này cái kia bác qua cho thì lên trên đây chờ không lấy lên không Lên thì cũng lên thôi. Cực không mang đi bãi. cái này là còn nắng chứ. Ủi dài hết. Vẫn cho ra bên này nhỉ. bây giờ vào mình cho lên bên này thôi. Chân nó móc vào đốt miếng kia đi rồi được chưa bé này nhất được không được khác không được tập đi kia đó. nốt cái nào hành được cái này đẹp chân cái tay thuốc không lên được đâu chỗ này Không lên được ngay tay không. Hai. Hai. Nào, hai. hãy nghe tôi đi Vâng.
này mà bắt hết rồi. Mấy cây nữa 1, 2, 3, 4, 5 đoạn 3 đoạn. Mấy cây này nhẹ đây này. Đó. Chỉ bác lên 2, 3 cây nữa đã hết đâu. Yeah. Mắc cái gì ấy? Cho lên vai luôn. Thế. Cái gì đấy? Rồi nè. Tiến ra một tí, bốc nốt mấy cây này, chỉ bác lên này. Còn 3 cây hết chưa? Còn 3 cây trên đường nữa.
chết rồi. Nhiều thứ đấy này. Sao mùi mùi gì? Cây này mình chắc cắt lấy cái đoạn này ra thì mình có cái số này cũng đủ Dập tắt đây. bây giờ cái này được ba bốn đoạn đấy nhỉ, 5-6 đoạn, 4 đoạn đâu. Cái này nữa gác lên nốt. Cái dài này cho nó hết dài đi. Ôi kia còn một cây nữa mà. Đâu? Bùn này. Ta lấy đâu? Cây đấy nặng lắm đấy. Cây còn không biết. Này gác đi theo cái cây lúc nãy đấy. Cái này nó... Nhìn còn ghét hơn. Cái này mình phủ nữa cơ. Cứ ở trên xe ấy. Cây đấy vào cái khe này. Khe nào? Đây đây, cái khe này. Cứ lên đi, cứ đây, cứ đây. Được rồi, hết rồi. Cho cây đấy lên nốt chỗ này là được. Còn một cây ở trong phút nữa. Đi qua lấy nốt nhỉ? Đi qua. Không thì cũng không có thời gian qua. Cứ thả lên đây. Rồi. Rồi, quá đẹp rồi. Lấy đồ. Đây cái bao lan này.
quân ấy